Những bí ẩn của đại dương trên thế giới cũng rộng lớn như chính biển cả, trải dài trên hơn 70% bề mặt trái đất và cho đến ngày nay phần lớn vẫn chưa được khám phá. Giờ thì like, đăng ký ủng hộ kênh, nhớ xem đến cuối video. Đây sẽ là cuộc đụng độ của những sinh vật đại diện cho những hiện tượng kỳ bí và nỗi sợ đại dương. Loop với Julia, âm thanh với bóng tối. Theater với The Bloop, xoáy tử thần với sóng âm. Theater với Julia, kẻ nuốt biển với bóng ma băng và khám phá những âm thanh kỳ bí đã từng được ghi nhận tương tự The Bloop mà bạn chưa hề biết đến. 1. Julia, âm thanh chưa được giải đáp trong suốt hơn 25 năm qua. Âm thanh Julia dưới biển là một âm thanh bí ẩn, cực kỳ trầm được cơ quan khí quyển và đại dương quốc gia Hoa Kỳ ghi lại. Trở lại ngày 1 tháng 3 năm 1991, ở khu vực giữa eo biển Brassfield và mũi Erde, ngoài khơi bờ biển Thái Bình Dương của Nam Mỹ, cơ quan quản lý khí quyển và đại dương quốc gia đã ghi lại được một âm thanh dưới nước. Âm thanh này đủ lớn để được phát hiện bởi các thiết bị thủy âm hydrophone trải rộng khắp Thái Bình Dương xích đạo. Với thời lượng khoảng 2 phút 43 giây, âm thanh kỳ lạ giống với âm thanh của một người phụ nữ. Vì vậy, họ đặt tên cho hiện tượng này là Julia và cho đến nay, họ vẫn đang đau đầu suy nghĩ về nguyên nhân gây ra tiếng ồn bất thường này. Cùng thời điểm đó, một hình ảnh vệ tinh bắt đầu lan truyền cho thấy một sinh vật bóng tối khổng lồ. Không có gì ngạc nhiên khi bức ảnh này hóa ra là một trò lừa bịp. Tuy nhiên, điều này không ngăn cản mọi người tin rằng một sinh vật bí ẩn huyền thoại mang phong cách Cthulhu đang ẩn núp dưới đáy biển. Trên mạng, những người theo thuyết âm mưu cũng có ý kiến riêng về âm thanh đó. Giống như trên Reddit, một số người dùng đã bình luận và cảnh báo vậy là T-Rex không hề tuyệt chủng. Nó đã tiến hóa và xuống đại dương để trốn cái nóng của ngày tận thế và giờ là một con cá sao. Thật đáng sợ. Đó là lý do tại sao bạn sẽ không bao giờ tìm thấy tôi trên một con tàu du lịch. Cái gì có thể gây ra điều đó? Có thể là thứ gì đó tương tự như vết nứt lớn hay giống như một con quái vật đang nuốt lấy biển cả. Giả thuyết chính thức, các nhà khoa học xác định nguồn gốc khả dĩ nhất của âm thanh Julia là do một tảng băng trôi lớn cọ sát hoặc mắc cạn vào đáy biển ngoài khơi Nam Cực. Các giả thuyết khác ít phổ biến hơn. Ban đầu, do đặc tính kỳ lạ của âm thanh, một số người đã suy đoán nó có thể là tiếng kêu của một sinh vật biển khổng lồ chưa được biết đến, hoặc thậm chí là giọng nói của một người phụ nữ, vì khi được tăng tốc độ, âm thanh nghe giống như đang gọi tên Julia. Giống như âm thanh Bloop nổi tiếng năm 1997, sau đó cũng được xác định là tiếng băng vỡ. Âm thanh Julia là một ví dụ về hiện tượng địa chấn băng tự nhiên có cường độ rất tuy nhiên. Về sau, một số chuyên gia nhận định âm thanh bí ẩn trên là của một con quái vật ở dưới đáy biển sâu chưa được biết đến. Cho đến nay, khoa học vẫn chưa thể giải thích được nguồn gốc bí ẩn về âm thanh kỳ bí mang tên Julia. Nam Cực đang tan chảy nhanh hơn bao giờ hết. Nếu giả thuyết đúng, lớp băng giam giữ Julia suốt hàng triệu năm có thể sắp vỡ ra. Và nếu Julia thực sự tồn tại, liệu loài người có sẵn sàng đối mặt với một sinh vật cổ đại từng làm rung chuyển đại dương? Âm thanh Julia chỉ vang lên một lần, nhưng có lẽ nó chưa bao giờ im lặng. Cũng chính từ đó mà hình ảnh sinh vật Julia Bed Monster ra đời. Truyền thuyết về Julia, quái vật bị phong ấn dưới lớp băng Nam Cực, bắt đầu lan truyền mạnh mẽ trên toàn cầu. Julia có thể là một sinh vật khổng lồ bị mắc kẹt dưới lớp băng từ thời tiền sử, tồn tại song song với The Bloop ở Thái Bình Dương và Theater ở rãnh Mariana. Ngoại hình, bóng ma dưới băng. Theo mô tả từ các bản dựng giả thuyết của cộng đồng khoa học ngầm, Julia có cấu trúc giống một loài cephalopod mực khổng lồ, kiểu dài từ 250 đến 300 mét, toàn thân phủ lớp da trắng đục, gầy mờ như băng tuyết, phản chiếu ánh sáng xanh lục dưới biển. Mỗi xúc tu dài hàng chục mét, có thể phát sáng nhẹ như đom đóm, giúp săn mồi trong bóng tối tuyệt đối. Mắt của nó được cho là to bằng cửa sổ tàu ngầm với con người dọc như rắn biển. Một giả thuyết rợn người cho rằng Julia không kêu mà đang gào thét trong cơn hấp hối khi lớp băng cổ đại đóng lại, giam nó vĩnh viễn dưới đáy Nam Cực. Thức mạnh, sóng âm hủy diệt. Âm thanh Julia mạnh đến mức lan truyền hơn 5.000 km qua mặt đại dương. Nếu thực sự phát ra từ sinh vật sống, đó là sóng âm có sức công phá ngang với vụ nổ TNT cỡ nhỏ. Cấu trúc âm thanh của Julia chứa dao động tần thấp, loại âm thanh mà con người không nghe được, nhưng có thể khiến cơ thể run rẩy, tim đập loạn, thậm chí gây ảo giác. Một số nhà nghiên cứu cho rằng Julia có thể giao tiếp, săn mồi hoặc làm tê liệt con mồi bằng sóng âm, tương tự The Bloop nhưng tinh vi và mạnh mẽ hơn nhiều. Mối liên hệ với The Bloop và Theater, cả ba The Bloop, Theater và Julia đều có điểm chung, đều phát ra từ khu vực sâu nhất của đại dương, đều được ghi lại qua sóng âm và đều có cấu trúc tần số tương tự sinh vật sống khổng lồ. Nếu ba sinh vật này thực sự tồn tại, chúng có thể là ba mắt xích cuối cùng của một hệ sinh thái cổ đại bị lãng quên, những sinh vật sinh ra từ thời trái đất còn chưa có con người. Hay trận chiến ai là kẻ mạnh nhất? Round 1 cả Bloop với Julia, âm thanh với bóng tối. The Bloop tung sóng âm khiến mọi thứ quanh nó rung chuyển, nhưng mà Julia không định vị bằng tai, nó cảm nhận áp suất. The Bloop gây choáng, nhưng mà Julia không bị ảnh hưởng như cát. Julia có thể ẩn mình, tiếp cận từ điểm mù. Người chiến thắng Round 1 là Julia nhờ tàng hình và kháng sóng âm. Round 2 Theater với The Bloop, xoáy tử thần với sóng âm.
Khi Sea Adder tạo xoáy hút, toàn bộ áp suất nước thay đổi và The Bloop là kẻ phụ thuộc vào áp suất để tạo âm thanh. Xoáy của Sea Adder làm loạn cấu trúc phát âm của Bloop. Bloop có thể tạo sóng âm mạnh, nhưng nếu bị cuốn vào xoáy, nó không thể giữ vị trí để phát âm chuẩn. Kẻ chiến thắng là Sea Adder nhờ kiểm soát môi trường nước. Robert Sea Adder với Julia nuốt biển với bóng ma băng. Đây là trận đấu đáng xem nhất. Julia tàng hình nhưng không thể tàng hình khi vào vùng xoáy. Sea Adder tạo áp lực hút mạnh, nhưng Julia có thể làm lạnh nước, khiến xoáy yếu đi 15 đến 20%. Nếu Sea Adder bắt được Julia coi như game over, nhưng nếu Julia tiếp cận được từ phía trên, nơi xoáy yếu nhất, nó có thể đóng băng lớp mô mềm của Sea Adder. Kết quả hoàn tùy môi trường. Ở vùng nước ấm Sea Adder thắng, ở vùng Bắc Nam Cực Julia thắng. Vậy kẻ mạnh nhất nếu phải chọn một là ai? Nếu bạn buộc phải đặt cược, The Bloop là kẻ gây chấn động, Julia là kẻ không thể nhìn thấy, nhưng Sea Adder là kẻ thao túng cả đại dương xung quanh nó. Trong một trận chiến không giới hạn không gian, Sea Adder là sinh vật đáng sợ nhất, nhưng dưới băng Nam Cực, Julia chính là vua bóng tối. Và còn The Bloop, kẻ mà con người vẫn chưa thể xác định đến tận ngày nay. Có thể chính nó mới là điều mà chúng ta chưa bao giờ hiểu hết. Bằng các âm thanh kỳ bí tương tự Julia từng được ghi nhận. The Bloop, đầu tiên phải kể đến âm thanh Bloop bí ẩn, được cơ quan khí quyển và đại dương quốc gia Mỹ nghe thấy lần đầu vào năm 1997. Đó là một âm thanh có cường độ lớn với tần số cực thấp phát ra từ biển phía Nam Thái Bình Dương. Tiếng ồn được ghi lại trên hydrophone và nghe giống như một giọt nước rơi xuống bồn tắm. Các nhà khoa học đã bối rối trước âm thanh này trong nhiều năm. Một số người cho rằng âm thanh này có thể là của nàng tiên cá, hoặc thậm chí là của một con quái vật biển cực lớn chưa được biết đến. Cuối cùng, trong một dịp tình cờ, bức màn bí mật đã được vén lên. Lúc đó, các nhà khoa học đang theo dõi tảng băng trôi khổng lồ A53 sắp tan gần đảo sao Yorkia. Bất ngờ âm thanh Bloop lại xuất hiện. Kết quả thu âm cho thấy đó là tiếng nứt gãy của những tảng băng lớn trên biển. Hình ảnh phổ âm thu được của tiếng băng cũng khá tương tự so với phổ âm của Bloop. Tiếng vo vo kỳ lạ. Năm 2016, một nhóm các nhà nghiên cứu đã ghi lại một tiếng vo vo kỳ lạ xảy ra vào lúc hoàng hôn và bình minh. Sau nhiều ngày theo dõi, các nhà khoa học cho rằng tiếng vo ve này có thể là tiếng gọi nhau ăn tối của các sinh vật sống dưới nước sâu như cá, tôm, sứa, bạch tuộc. Chúng đồng loạt di chuyển từ tầng nước thấp sâu dưới đại dương trồi lên mặt nước vào lúc hoàng hôn để ăn những sinh vật nhỏ sống ở tầng nước cao và cũng đồng thời tránh được những kẻ săn mồi. Bình minh lên, chúng lại lặn trốn xuống biển sâu. Âm thanh trên thu được ở độ cao khoảng 200 đến 1000 mét từ vùng trung mô của đại dương, một khu vực rất tối có nguồn thức ăn hạn chế. Upsweep. Vào tháng 8 năm 1991, một âm thanh khác đã được nghe thấy ở Thái Bình Dương. Được đặt biệt danh là Upsweep, một âm thanh trên các điện thoại tự động dưới nước, kéo dài vài giây mỗi lần. Đây là một chuỗi dài các âm thanh đi lên trong dải hẹp. Thật kỳ lạ, đây là âm thanh theo mùa, đạt đến đỉnh điểm vào mùa xuân và mùa thu. Upsweep nằm gần hoạt động núi lửa, nhưng đến nay mọi người không chắc chắn về nguồn gốc thực sự của tiếng ồn này. Và đó chỉ mới là một phần nhỏ trong những gì ẩn giấu dưới đại dương và trong các truyền thuyết cổ đại. Bởi vì nếu Sea Adder, The Bloop hay Julia khiến chúng ta rùng mình, thì hãy thử tưởng tượng xem El Grande Magi, con rắn biển dài hàng trăm mét, được cho là có lực siết đủ để nghiền nát tàu thép. Leviathan, hoàng tử của địa ngục, kẻ gác cổng vực sâu, Hydra, quái vật tái sinh vô hạn, chặt một đầu mọc hai, hay là Charybdis, thứ có thể nuốt cả một góc biển chỉ bằng một lần thở. Tất cả những huyền thoại ấy, nếu tồn tại ngoài đời thật, sẽ thay đổi toàn bộ hiểu biết của nhân loại về đại dương. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những bí ẩn rợn người này, đừng quên like, đăng ký kênh, bật chuông và truy cập vào kênh xem ngay những quái vật có thể đang ẩn nấp dưới đáy đại dương, nơi mà ánh sáng không bao giờ chạm tới. Bạn có đủ dũng cảm và sẵn sàng chưa?